chào quý công ty và quý vị. Khi chúng ta di chuyển hàng hóa bằng xe tải hoặc xe bán tải thì thường hàng hóa sẽ bị xê dịch. Khi hàng hóa bị xê dịch và bị sốc thì các sản phẩm trong hàng hóa sẽ bị cọ sát vào nhau, có thể gây ra trầy, có thể gây ra móc máu. Thì công ty Vina, thương hiệu Vina Shop của chúng tôi sẽ có giải pháp, đó là sử dụng dây chằng tăng đơ có móc. Dây chằng tăng đơ có móc thì có hai phần, một phần là phần tăng đơ và một phần có móc. Chiều dài dây tùy theo kích thước hàng hóa của quý vị mà chúng ta có thể lựa chọn chiều dài cho phù hợp. Sau đây là thao tác móc hàng hóa. Đầu tiên các bạn dùng móc, chúng ta móc vào bên sau đó chúng ta kéo. Phần còn vào phía còn lại của xe tải, và các bạn lưu ý với tay cầm được hướng ra ngoài. Chúng ta dùng đầu dây xỏ vào lỗ và kéo ngược lại. Và khi chúng ta kéo đủ căng thì tay các bạn cầm khóa và chúng ta di chuyển tăng đơ. Khi các bạn khóa đủ căng rồi thì chúng ta phải gập tay cầm sát vào để tránh dây lỏng ra. Thì như các bạn thấy, hàng hóa chúng ta được cố định rất chắc chắn. Và khi chúng ta muốn mở ra thì tay các bạn cầm vào khóa an toàn, kéo mạnh và các bạn gập lại một góc 90 độ. Khi các bạn nghe tiếng cạch, tức là có hàng hóa, dây chúng ta đã được lỏng ra. Và đây là giải pháp đảm bảo cho hàng hóa của bạn được cố định chắc chắn trên xe tải và xe bán tải. Xin cảm ơn.